Trong video trước chúng ta đã tìm hiểu vàng da do tăng bilirubin tại sao lại đáng sợ, gây nhiều biến chứng đặc biệt là bệnh não cấp và vàng da nhân. Trong bệnh não cấp biểu hiện sớm là bú kém, ngoài ra còn hôn mê, co giật. Khi trẻ co giật thì bố mẹ nào cũng đều lo sợ. Vậy hôm nay chúng ta sẽ tìm hiểu co giật có gì đáng sợ và nguyên nhân phân loại nó. Trong những trường hợp co giật kéo dài sẽ gây ra những thay đổi về mặt chuyển hóa tại não, cũng như chuyển hóa toàn thân. Những bất thường về chuyển hóa gồm giảm oxy não và mất sự cân bằng giữa một bên là não tăng nhu cầu sử dụng oxy và glucose với một bên là giảm lưu lượng tưới máu não. Chính vì vậy sẽ xuất hiện tình trạng giảm oxy và glucose ở nhu mô não. Tổn thương não khi cơ thể co giật kéo dài sẽ trải qua 3 giai đoạn: giai đoạn còn bù sớm, giai đoạn chuyển tiếp và giai đoạn mất bù trễ. Biểu hiện lâm sàng là trạng thái động kinh. Chính vì cơ chế tổn thương não như trên, trong suốt quá trình co giật diễn tiến, để duy trì khả năng bù trừ của tế bào não, cần chú trọng đảm bảo hỗ trợ hô hấp, tuần hoàn và lưu lượng tưới máu não tốt. Cơ chế tự điều hòa của não autoglutathione trong giai đoạn còn bù đóng vai trò quan trọng giúp tăng huyết áp, lactate và glucose máu và giảm pH máu nhằm mục đích phòng ngừa tổn thương não. Ngược lại, ở giai đoạn mất bù, huyết áp ở mức bình thường hay tụt kèm suy hô hấp. Điều này sẽ đưa đến tình trạng ứ CO2, thiếu oxy não, giảm pH và tăng thân nhiệt. Nếu co giật kéo dài sẽ làm tăng áp lực nội sọ và làm tổn thương cơ chế tự điều hòa quan trọng của não. Co giật có thể gây suy hô hấp, vậy suy hô hấp là gì? Suy hô hấp là tình trạng máu trong cơ thể không có đủ oxy, hoặc có quá nhiều carbon dioxide khiến bạn cảm thấy khó thở. Khi bạn thở, phổi sẽ hấp thụ oxy. Oxy đi vào máu và đến các cơ quan, chẳng hạn như tim và não. Những cơ quan này cần máu giàu oxy để hoạt động tốt. Các triệu chứng suy hô hấp thường xuất hiện từ 1 đến 3 ngày sau tổn thương hoặc chấn thương. Các triệu chứng và dấu hiệu suy hô hấp xuất hiện phụ thuộc vào nguyên nhân và mức độ oxy và carbon dioxide trong máu. Các biểu hiện suy hô hấp thường gặp có thể bao gồm khó thở và đói không khí do mức oxy trong máu thấp, thở nhanh và lú lẫn khi mức độ carbon dioxide cao, da, môi hoặc móng tay bị đổi màu, có thể hơi xanh, nhịp tim nhanh, buồn ngủ, mất ý thức. Co giật gây nhiều biến chứng thiếu oxy máu, toan chuyển hóa, rối loạn đường huyết, rối loạn huyết áp, suy hô hấp, tăng áp lực nội sọ, tổn thương não, tiểu myoglobin, suy thận. Vậy nguyên nhân co giật là gì? Nguyên nhân gây co giật và động kinh rất nhiều và rất phức tạp, có thể kể đến như bất thường cấu trúc não, bệnh lý chuyển hóa, bất thường gen, bệnh lý miễn dịch, nhiễm trùng và một số trường hợp không rõ nguyên nhân. Các nguyên nhân gây co giật khác nhau ở mỗi độ tuổi. Chẳng hạn như ở trẻ sơ sinh, hầu hết co giật đều có nguyên nhân như bệnh lý não thiếu oxy, rối loạn chuyển hóa, nhiễm trùng hệ thần kinh trung ương hoặc nhiễm khuẩn huyết. Ở trẻ nhũ nhi và trẻ lớn thường gặp sốt co giật. Theo nhiều tác giả, có thể chia nguyên nhân co giật thành 2 nhóm lớn như sau. 1. Co giật có nguyên nhân kích ngợi, provoke seizure. Có sốt, nhiễm trùng hệ thần kinh trung ương, viêm não, viêm màng não, áp xe não, sốt rét thể não. Co giật trong lị, co giật trong viêm dạ dày ruột. Co giật do sốt, có nhiều nguyên nhân gây sốt như nhiễm trùng hô hấp trên, viêm tai giữa, viêm phổi, nhiễm trùng tiểu. Không sốt, nguyên nhân tại hệ thần kinh trung ương. Chấn thương đầu, xuất huyết nội sọ, dập não, chấn động não, tổn thương sợi trục lan tỏa, bạo hành trẻ em. Xuất huyết não màng não, thiếu vitamin K, rối loạn đông máu, vỡ dị dạng mạch máu não. Thiếu oxy não, ngạt nước, bệnh lý não thiếu oxy ở trẻ sơ sinh, sau ngừng tim ngừng thở, sốc kéo dài, suy hô hấp nặng kéo dài. U não, bệnh u xơ cứng củ tuberosclerosis, bệnh u sợi thần kinh neurofibromatosis, hội chứng Stauber, bệnh lý sắc tố di truyền hội chứng Black-Salzberger. Bệnh xơ cứng hồi hải mã hippocampal sclerosis, hay còn gọi là bệnh xơ cứng thủy thái dương giữa, với giảm số lượng tế bào thần kinh hoặc giảm số lượng tế bào thần kinh đệm. Đây là bệnh lý thần kinh thường gặp ở người trưởng thành với biểu hiện lâm sàng co giật cục bộ kháng trị do bất thường tại thùy thái dương, và bệnh nhân sẽ diễn tiến đến giai đoạn mất trí nhớ tương tự như bệnh lý Alzheimer. Bất thường gen gây co giật động kinh, có tính gia đình, thường xảy ra ở trẻ nhỏ với kiểu co giật toàn thể như cơn vắng ý thức, giật cơ. Hội chứng Dravet là một kiểu động kinh bất thường gen, với biểu hiện co giật kháng trị nặng, chậm phát triển tâm thần, hình ảnh khảo sát não thường không ghi nhận bất thường. Tổn thương thần kinh, gây động kinh vô căn hoặc động kinh có triệu chứng ở giai đoạn trẻ nhỏ. Những biểu hiện tổn thương thần kinh có thể là loạn sản vỏ não, rối loạn chức năng vỏ não, dị tật não. Ngoài hệ thần kinh trung ương, rối loạn chuyển hóa, tăng hoặc hạ đường huyết, thiếu vitamin B1, B6. Rối loạn điện giải, tăng hoặc giảm natri máu, giảm canxi máu, giảm magie máu, storage diseases, Reye syndrome,
degenerative disorders, porphyria, ngộ độc, trì, phosphor hữu cơ, thuốc diệt chuột, kháng histamine, bệnh lý toàn thân, bệnh não tăng huyết áp, bệnh não gan, bệnh lupus đỏ hệ thống, viêm mạch máu. 2. Co giật không có nguyên nhân kích ngợi, unprovoked seizure. Sau khi các nguyên nhân kích ngợi đã được loại trừ, bước tiếp theo là xem xét co giật này có phải động kinh hay không. Nếu không, thì có thể hướng chẩn đoán đến động kinh. Động kinh được chia làm 3 nhóm. Động kinh vô căn, động kinh không có sang thương cấu trúc vỏ não, hoặc những triệu chứng hay dấu hiệu thần kinh khác. Đây thường được giả định là do yếu tố di truyền và thường phụ thuộc vào lứa tuổi. Động kinh triệu chứng symptomatic là những cơn động kinh do một hoặc nhiều sang thương cấu trúc của não mà ta có thể nhận biết được. Động kinh có lẽ là triệu chứng. Cryptogenic, động kinh được nghĩ là triệu chứng nhưng không nhận biết được nguyên nhân. Việc phân loại lâm sàng của động kinh có tầm quan trọng lớn vì có thể cung cấp yếu tố chỉ điểm cho việc xác định nguyên nhân co giật, cũng như cho phép tiên lượng và chọn lựa phương pháp can thiệp thích hợp. Ví dụ như trẻ có cơn giật toàn thể tăng trương lực và co cơ thường được kiểm soát bởi thuốc chống co giật, trong khi đó thì các thể khác, như co giật loại nhiều thể hay khu trú thường không đáp ứng tốt. Tuổi xuất hiện cũng quan trọng, trẻ lớn bắt đầu động kinh myoclonic có tiên lượng sáng sủa hơn, bệnh nhân có co giật từ lúc trẻ con. Tương tự, như vậy với trẻ động kinh khu trú với sóng nhọn trung tâm thái dương có dự hậu rất tốt, và không cần dùng thuốc chống động kinh kéo dài. Biểu hiện lâm sàng thường phức tạp. X được dùng như yếu tố phụ gia tăng chẩn đoán và xếp loại. Vì nhóm tuổi có kết hợp sự thay đổi của động kinh. Phân loại động kinh theo hội chứng, cùng với sử dụng tham số tuổi bắt đầu co giật, thăm khám sự phát triển nhận thức và thần kinh, mô tả loại động kinh kết hợp với kết quả. X cho phép chẩn đoán được 50% co giật trẻ em trong những hội chứng đặc hiệu. Việc xếp loại theo hội chứng giúp chọn lựa thuốc chống động kinh thích hợp, xác định khả năng làm phẫu thuật của dân số, cung cấp cho bệnh nhân và gia đình tiên đoán chuẩn xác và nhanh chóng. Phân loại hội chứng động kinh gồm động kinh khu trú, đặc trưng bởi các triệu chứng vận động hay cảm giác, bao gồm các cử động xoay đầu, xoay mắt một bên, các cử động giật cơ clonic một bên bắt đầu ở mặt, chi hay rối loạn cảm giác như dị cảm hay đau khu trú ở một vùng đặc biệt. Động kinh khu trú ở người lớn có giá trị chẩn đoán tổn thương thần kinh khu trú, nhưng ở trẻ em thì không có giá trị chẩn đoán như vậy. Động kinh vận động, có thể lan tỏa, khu trú hay cơn co cứng co giật, tonic clonic. Động kinh thể tăng trương lực, đặc trưng bằng gia tăng trương lực hay cứng cơ. Động kinh giảm trương lực, đặc trưng bởi mềm nhão hay mất cử động trong cơn co giật. Động kinh run giật, clonic, bao gồm co cơ theo nhịp rồi thư giãn. Các cơn co giật thường ngắn, kéo dài 1 đến 3 phút, tự giới hạn và không cần điều trị. Quyết cắt cơn co giật khi tình trạng co giật này chuyển sang trạng thái động kinh, status epilepticus. Chúng ta nghĩ đến trạng thái động kinh khi co giật kéo dài. Co giật tái phát kèm rối loạn tri giác không phục hồi sau co giật 30 phút. Cần khảo sát những nguyên nhân gây co giật có yếu tố kích gợi. Như vậy, chỉ định điều trị cắt cơn co giật cụ thể gồm trạng thái động kinh xe, cơn co giật kéo dài trên 5 phút, hoặc ta không thể ước lượng được thời gian co giật trước đó, hoặc trẻ có cơn co giật lần này kéo dài hơn lần trước đó. Co giật liên tiếp gần như không có thời gian nghỉ giữa các lần co giật. Nguyên tắc xử trí cắt cơn co giật bao gồm đảm bảo đường thở, hô hấp, tuần hoàn ổn định ABCs, theo dõi các dấu hiệu sinh tồn, độ bão hòa oxy máu, thông khí đầy đủ, thông khí áp lực dương nếu cần, thiết lập đường truyền tĩnh mạch và làm các xét nghiệm cần thiết, kiểm soát cơn co giật bằng thuốc. Nếu đã sử dụng 2 liều thuốc cắt cơn co giật bằng benzodiazepine mà thất bại, khi đó sẽ có chỉ định dùng thuốc cắt cơn co giật thứ 2. Đối với co giật ở trẻ sơ sinh và nhũ nhi, thuốc cắt cơn co giật thứ 2 được lựa chọn là phenobarbital. Ngược lại, ở trẻ lớn thì sử dụng phosphenitoin, axit valproic hoặc levetiracetam. Nếu co giật liên tục, thì có thể phối hợp thuốc chống co giật thứ 2 hoặc truyền tĩnh mạch liên tục midazolam hoặc pentobarbital. Tuy nhiên, khi truyền tĩnh mạch liên tục các thuốc này, cần đảm bảo hỗ trợ hô hấp, huyết áp bệnh nhân tốt, và theo dõi điện não đồ nhằm đánh giá nguy cơ co giật dưới lâm sàng. Cuối cùng, nếu các biện pháp trên thất bại, thì cần xem xét đến chỉ định các thuốc gây mê toàn thân. Ngược lại, khi tình trạng co giật đã được kiểm soát, chúng ta sẽ chuyển sang